dù chỉ một lần. Xin một lần lặng nghe tiếng thời gian rơi tí tách như ngoài hiên mưa nhỏ, trong lắng sâu ánh sao đêm mờ tỏ, đời mênh mông về lại với riêng mình. Xin một lần thức dậy với bình minh, nghe gió hát lời tâm kinh huyền diệu, chợt nhận ra đời mình chưa từng thiếu, ngoảnh nghìn xưa mòn mỏi bước chân tìm. Xin một lần trò chuyện với con tim, nghe lồng ngực niệm ân tình sự sống, bởi trí óc chưa từng nguôi dục vọng, đầy tim ta mấy độ sắp tối đời. Xin một lần ra biển lúc chiều rơi, uống nước biển để nghe lòng nguôi khát, hạnh phúc truy cầu nắm tay cùng ảo giác, loài người xoay hoài đâu phải diệu trần gian. Thử một ngày dừng lại bước gian nan, nhìn Đức Phật mắt ngài ngấn ngấn lệ, sao con lấy khổ làm vui mãi thế, con phú hào cam phận kiếp hèn nô. Trăm năm rồi lá rụng xuống hư vô, lao luôn kiếp dã tràng chi thêm nữa, ai tỉnh thức nhìn hoa chân lý nở, dù chỉ một lần khoảnh khắc hóa thiên thu. Thơ nhé.